Những thiết bị công nghệ nổi bật 70 năm qua. Những công nghệ ra đời từ năm 1950 đã trở thành một phần trong cuộc sống nhiều người. Năm 1950, Electrolux ra mắt remote TV đầu tiên được kết nối bằng dây cáp. Website công ty mô tả thiết bị Ladyborn. Ladyborn chỉ có một nút chuyển kênh. Sản phẩm được kết nối bằng dây cáp đã được cải tiến trong những năm tiếp theo với nút bấm hơn, và đến năm 1955, Zenith giới thiệu remote không dây có tên là Flatmatic. Vào năm 1954, Desat Instruments giới thiệu chiếc radio bán dẫn đầu tiên được thương mại hóa. Thiết bị có kích thước nhỏ, dễ dàng bỏ túi, dễ dàng mang đi khắp nơi. Và theo Smithsonian, đây là sản phẩm chứng tỏ bóng bán dẫn có thể ứng dụng vào thiết bị điện tử tiêu dùng thay vì chỉ trong quân sự hoặc công nghiệp. Frequency có giá 50 đô la Mỹ tại địa điểm ra mắt, tương đương khoảng 400 đô la ngày nay. Vào năm 1956, IBM trình làng ra mắt ổ cứng máy tính thương mại đầu tiên, hỗ trợ lưu trữ dữ liệu kỹ thuật như tài liệu chương trình máy tính. Và theo PC World, ổ cứng có dung lượng 5MB có giá 10.000 đô, kích thước bằng 2 chiếc tủ lạnh. Ở năm 1958, Pell 101 là model thương mại đầu tiên cho máy tính, với khả năng chuyển dữ liệu thành số analog qua đường truyền dây điện thoại và rồi dịch lại về dữ liệu số. Model tạo ra cuộc cách mạng về liên lạc và mở đường cho Internet. Ngày nay, modem vẫn được sử dụng với mục đích tương tự. Texas Instruments introduced the RNC, the first commercial terrestrial radio. The device is small inside, easy to punch the rocket to carry everywhere. According to Smith Nolan, this product that Peru and transistor can be applied to consumer electronics. Of this in the middle of industry, the recently allowed equivalent to about today. Băng cassette đầu tiên được phát minh bởi kỹ sư Lau Orton của Philippines. Kích thước nhỏ, gọn khiến cassette trở thành lựa chọn nghe nhạc phổ biến. Dù vậy, định dạng này không còn sức hút khi CD và dịch vụ nghe nhạc trực tuyến xuất hiện. Vào năm 1963, kỹ sư Dogat tạo ra chuột máy tính làm bằng gỗ và chỉ có một nút. Và theo The New York Times, một số phiên bản chuột đầu tiên có 3 nút. Dù Elgabat cho rằng 10 nút mới hữu ích, đến nay đa số chuột máy tính vẫn có 2 đến 3 nút.